Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình chia sẻ với bạn cái cách để mà chế cái rulo cuốn dây điện nha các bạn. Từ những cái vật liệu tái chế sẵn ở nhà mình luôn ha. Không phải đỡ tốn tiền nha các bạn. Thì cái cuộn dây này các bạn có thể gia giảm 10 đến 20 mét đều được nha. Với cái bình to 5 lít như thế này thì các bạn có thể chứa được 20 mét dây cũng đều được nha các bạn. Tất cả những cái miếng vật liệu để mình sử dụng là nó gồm có nhiều đây nha các bạn. Gồm dây điện ha, hai cái đầu bít hai bên này các bạn này, rồi thêm cái này để mình quay ha, đó, bít cắm. Rồi mình tiến hành làm nha các bạn. Thì để xác định được cái vị trí ha, vị trí mình đặt cái ống này ở giữa này các bạn, mình tận dụng luôn cái miếng này, mình đi đường chéo đây thì ở đây nó sẽ là tâm của nó nha các bạn. Đó. Đây là tâm của nó nha các bạn. Đó. Ok, nó đã được như thế này. Đó, mình đã quét được cái lỗ như thế này. Mình căn làm sao ha, cho nó vừa như thế này là được. Đó. Rồi đến cái phần cái ống này ha, thì các bạn cắt làm sao, cắt cái ống làm sao mà khi các bạn lắp vô như thế này ha là nó vừa luôn cái chiều ngang của cái hộp này ha. Đây, sẽ để cho các bạn xem làm sao nó vừa sát ra tới đây là được ha. Đó, như vậy là được ha. Mình sẽ cho cái phần nắp vô trước này, mình quét vừa cái lỗ này. Đó ha. Rồi sau đó ha, đó, đến đây là thấy rồi. Thì ở đây ha, mình có những cái ổ cắm như thế này nha các bạn, có rất là nhiều cái ổ cắm như thế này, hoặc là tùy theo cái các bạn có cái ổ cắm nào thì các bạn sử dụng cái ổ cắm đó. Ở đây mình có cái ổ cắm như thế này, đó, cắm sứ này nha các bạn, có đèn báo đầy đủ. Mình dùng cơ bản thôi, mình không có cần nhiều. Đó, ổ cắm này cũng còn mới đẹp này. Mình sử dụng cái loại này ha. Đó. Rồi các bạn căn làm sao để cho nó đẹp thì mình sử dụng cái miếng nhựa như thế này ha, cho nó vừa đẹp luôn. Đó, rồi sau đó mình có những cái chân ốc như thế này thì các bạn bắt chân ốc vô. Đó. Nó nằm sát ở đây, nó nằm sát ở trên này, nó xoay này, thì cho nên mình sẽ phải bắt cái đầu vít từ bên này đi ra. Ở đây mình có những cái con ốc như thế này nha các bạn. Đó, những con ốc như thế này thì mình sẽ bắt lên, mình đã khoan lỗ sẵn rồi. Đó, mình khoan lỗ sẵn ở đây ha, đánh dấu sẵn này, mình khoan lỗ thì thêm ở đây một con nữa là được nha các bạn. Mình bắt hai con thôi, không cần bắt nhiều. Đó, mình đã bắt như thế này, mình thêm một con ốc nữa nha các bạn. Đó. Rồi giờ đến cái phần khó này các bạn này, ở cái đầu vịt này ha, các bạn làm cho mình cái lỗ như thế này để cái dây điện ha, để dây điện nó sẽ đi lòn qua cái ống dây này ra ngoài đây và bắt vào cái này ha. Vậy thì mình sẽ phải luồn đây, dây điện sẽ đi ra hướng này nha các bạn. Đó, để lát nữa mình cắm sang kia là được ha. Đó, dây điện sang bên kia. Rồi lát các bạn cho xíu keo vào đây là được nha các bạn. Rồi cái phần này ha, mình sẽ cho dây điện lên luôn.
Đó, dây điện nè, các bạn lòn qua đây nè. Đó. Và lát nữa ha, mình sẽ bắn vít xuống cái phần này luôn. Đó, đây là cái phần dây điện lên ha, đi qua cái bắt vô cái ổ cắm này. Đó, rồi mình sẽ bắt luôn cái phần này luôn. Thì mình có thể thêm cái dây rút đây cho nó khỏi tụt xuống nha các bạn. Rồi các bạn lắp cái phần này vô ha. Đó, để cái bóng đèn báo này cho nó sáng lên nè. Ok. Mình sẽ gắn như thế này nha các bạn. Đó. Đấy. Để vô ha. Rồi mình chế thêm một cái đồ để tay cầm này các bạn này. Đó. Nè. Mình sẽ phải bắn cái phần này, có khả năng mình để đây luôn các bạn ơi, giấu ở đây luôn, giấu con vít ở đây luôn nha các bạn. Đó. Đó, đẹp ha.